Hello mọi người, trở lại với channel của mình. Hôm nay Nguyên sẽ trở lại đề tài về chiếc Kamaz 6517RC bằng main 3D nha. Tập YouTube hôm nay Nguyên sẽ thiết kế hệ thống treo cho chiếc Kamaz 6517. Và cái hệ thống treo này thì gồm có hệ thống treo phía trước và hệ thống treo phía sau của chiếc Kamaz nha. Và Nguyên sẽ bắt đầu in những cái gối đỡ cũng như là những cái thanh dằn cho cái hệ thống treo của chiếc Kamaz nha mọi người. Thì tập YouTube hôm nay Nguyên cũng mong là mọi người đón xem và coi cái hành trình của mình làm chiếc Kamaz nó như thế nào nha. Let's go. Hello anh em, thì hệ thống treo phía trước của chiếc Kamaz 6517 là có 4 cái gối đỡ nha, và 2 gối đỡ nằm trên cái chassis nó cách nhau khoảng 1,8 m mọi người. Và phía sau hệ thống treo của chiếc Kamaz nó cũng rất là đặc biệt mọi người. Nó cũng sử dụng những cái thanh dằn để nó giữ cái bộ cầu nó được là chắc chắn và nó ổn định cho cái hệ thống treo phía sau nha. Thì tập YouTube lúc trước là Nguyên cũng đã hoàn thiện cái chassis của chiếc 6517 và tỷ lệ 1/10 anh em chưa coi tập YouTube lúc trước thì anh em có thể coi cái tập là Nguyên làm cái chassis nó như thế nào nha. Và ngay bây giờ đây là Nguyên sẽ in những cái gối đỡ cho cái hệ thống treo phía trước của chiếc Kamaz, và Nguyên sẽ gắn vào ở đây nha, 4 vị trí này cho hệ thống treo phía trước, và cũng như là hệ thống treo phía sau thì mình sẽ in những cái thanh dằn cũng như là gối đỡ cho phía sau nha. Và ngay bây giờ đây là Nguyên sẽ bắt đầu vẽ những cái gối đỡ phía trước và phía sau của cái chassis, đồng thời là Nguyên dùng máy in 3D để Nguyên in những cái bộ phận mà Nguyên vẽ nha. Anh em nhớ đón xem video của mình nha mọi người. Hello anh em, thì
Hiện tại là Nguyên đã hoàn thành việc lắp ráp những cái gối đỡ cho hệ thống treo phía trước cũng như là hệ thống treo phía sau cho chiếc Kamaz số 5 117 rồi nha. Và ngay bây giờ đây là Nguyên sẽ ráp các bộ phận còn lại mà lúc trước Nguyên in, bao gồm là cặp cầu sau cũng như là cái dí trước mọi người, kèm theo là bộ nhíp luôn nha. Khi mà Nguyên lắp lên cái chassis này xem nó như thế nào nha mọi người. Let's go.
Hello anh em, thì cuối cùng mình cũng hoàn thiện cái hệ thống treo của chiếc Kamaz 65117 tỷ lệ 1/10 RC nha. Thì sau khi Nguyên ráp các bộ phận của hệ thống treo này vào cái chassis thì Nguyên thấy nó rất là phức tạp và cũng rất là cầu kỳ lắm mọi người. Đối với hệ thống treo này Nguyên cũng mất khá nhiều thời gian nha, để Nguyên có thể là lắp ráp và tính toán làm sao cho các bộ phận này nó được ăn khớp với nhau và nhìn nó được hoàn thiện hơn nha. Thì anh em có thể thấy là cái hệ thống treo phía trước là Nguyên cũng gắn cái dí vô rồi mọi người, và anh em thấy là nó đang hồi được không nha, nó nhún luôn luôn này. Và đối với hệ thống treo phía sau thì anh em thấy này, nguyên cái dàn chụp đồ gì á, và cái hệ thống thân dàn Nguyên cũng cố định lại rất là chắc chắn lắm luôn nha, rất là cứng lắm nè, nhưng đảm bảo cái độ linh hoạt khi mà hệ thống treo này hoạt động nha. Anh em có thể thấy là khi nguyên bản như thế này thì anh em có thể thấy là cái bộ nhíp sau á nó di chuyển nha, và tạo ra cái độ linh động khi mà chiếc xe chạy vào những cung đường địa hình và gồ ghề. Khi mà Nguyên hoàn thiện cái chassis này, Nguyên có cảm giác rất là rất là thoải mái mọi người, và cảm thấy rất là vui. Mình không nghĩ là mình có thể là hoàn thiện cái hệ thống treo của chiếc Kamaz 6517 với tỷ lệ 1/10 mà y chang như chiếc xe Kamaz của ba mình luôn. Và đôi khi mình có cảm giác mình thấy tự hào về những gì mình làm mọi người. Và tập YouTube hôm nay thì Nguyên dừng lại ở việc là thiết kế hệ thống treo của chiếc Kamaz 6517 nha. Nguyên cũng mong là anh em tiếp tục ủng hộ cái series Nguyên làm cái chiếc Kamaz 6517 tỷ lệ 1/10 RC theo chiếc xe Kamaz của ba của mình nha. Thì Nguyên cũng mong mọi người là cho Nguyên một like cũng như là đăng ký kênh nếu anh em thấy video này hấp dẫn nha. Và Nguyên không có gì hơn là Nguyên chúc mọi người có một ngày mới thực sự là tốt lành. Bye bye mọi người.